giới thiệu mọi người, đây là chiếc boomerang mình đã làm từ bìa cắt tông. Bên ngoài của mình có bọc một chút băng dính, vì hôm nay là trời mưa. Mình bọc chút băng dính vào đây để khi mình phi mình lỡ rơi lên đất ấy, thì nó sẽ không bị ướt những cái cạnh này. Cái cạnh rất là quan trọng, cái cạnh nó là cái hướng đi của gió. Nếu như một cạnh nào đó của nó bị nghiêng hay là bị vênh méo thì sẽ làm chiếc boomerang của nó đi lệch sang một hướng khác. Vì cái chiếc nguyên lý của chiếc boomerang này ấy, thì nó phải thật là cân chính xác và 99% xuất phát như nào thì sẽ bay vào điểm xuất phát như thế. Giờ mình sẽ phi cho các bạn xem nhé. Phát đi nha. Okay. Giờ mình sẽ phi chiếc boomerang bay vòng qua hai cột điện này nhá. Xem mình có bắt được không nhá. Ui dồi, trúng cột điện. Giỏi không? Hả? Giỏi không? Bây giờ con vỗ tay rồi bố. Kia. Kia. Rồi, về mình hướng dẫn các bạn làm nhá. Bằng bìa cắt tông rất là dễ. Đây nhá, giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm chiếc boomerang bằng bìa cắt tông như này nhé. Đây các đồ nghề để chuẩn bị làm. Đầu tiên các bạn chuẩn bị cho mình một compa để tạo một cái hình tròn. Cái cữ này thì các bạn muốn nó to bao nhiêu thì các bạn cho to. Đây mình làm cái cữ mắc hết của cái compa thôi, cho tạo một hình tròn. Đó, tạo một hình tròn. Tiếp theo tạo một hình tròn ở giữa nữa. Tiếp theo tạo một hình tròn nữa. Sau đó chúng ta tiếp theo là tạo 3 điểm để phân chia cái hình tròn này tạo thành 3 cái cánh như này. Thì các bạn giữ luôn cái cữ này cho mình. Cái cữ ở vòng tròn bé này. Giữ luôn cái cữ compa ở hình tròn này. Chúng ta chọc một điểm bất kỳ. Đấy. Chúng ta đánh dấu đây một điểm này. Quay sang đây một điểm này. Vậy chúng ta đã có một khoảng cách cân. Để tìm 2 điểm một điểm còn lại các bạn chọc vào đúng vị trí này. Vị trí chúng ta vào đánh dấu x này. Ta quen một điểm nhẹ ở đây. Và chúng ta tiếp từ một điểm này căn sang đây. Đấy, vậy là chúng ta đã tạo được 3 điểm cân nhau nhé. 1, 2, 3. Đấy, tô rõ này. Đấy, vậy chúng ta đã tìm được 3 điểm đỉnh, là 3 điểm cân của cái cánh này. Được chưa? Giờ bắt đầu đi tạo đường. Chúng ta tạo 3 đường tâm ở đây nhé. Giờ mình đã tạo được 3 cái đường tâm của 3 cái đường cánh này. Bây giờ mình sẽ lấy từ hai bên này, mỗi bên là 2,5 cm. Các bạn đo. Đó. Ở dưới đây cũng vậy. Và các bạn nối vào nhau. Nhớ là chiều rộng của cánh này là 5 cm nhé. 5 cm. Đấy. 5 cm. Thì mỗi bên các bạn chia là 2,5 cm. Cứ làm như này cho đến 3 cánh đều như vậy. Khi mình đã kẻ xong thì chúng ta sẽ tạo được hình thành của cánh như này. Đúng như vậy đây. Đó. Giờ chúng ta chỉ cần vẽ thêm cái đầu này thôi.
chúng ta bừa. Đây, mình đã cắt xong nhé. Giờ mình sẽ chỉnh sửa lại cho nó đẹp. Mình cắt đoạn thừa đi. Thừa đi. Giờ mình sẽ cắt cái mũi này sẽ tròn theo cái đường mình vừa vẽ này. Đó. Các bạn chia bằng compa này rất là cân nhé, không sợ lệch nhé. Bông răng thì nó phải là cân. Bây giờ các bạn sẽ tạo thêm một đường ở đây. Tạo đường ở đây, tạo cho mình một cái đường tròn đây. Đây là cái điểm vạch. Để chúng ta tạo một cái đường cong cho cánh. Để mình vẽ cho các bạn hiểu luôn. Cái này là cái hướng tạo gió để cho nó bay quay lại này. Đấy. Bạn bẻ cong này cho mình. Đấy, bẻ cong này. Cong. Cái này cũng vậy, bẻ cong bên trái nhé. Bẻ cong. Tấm bìa này là bằng giấy nên bẻ nó cũng dễ. Bẻ cong. Bẻ cong. Đấy. Các bạn bẻ cong bên này thì các bạn cầm như này để phi. Cầm như này để phi. Các bạn bẻ cong bên này nhá. Các bạn cầm bên này để phi. Cầm bên này để phi. Phi này. Đấy. Vậy là các bạn làm bước này đã hoàn thành chiếc boomerang làm bằng bìa cắt tông rồi nhé. Kích thước rất là chính xác. Các bạn nào mà không hiểu hay là không được thì hãy xem kỹ và hãy học nhất rất là comment ở dưới video cho mình để mình hướng dẫn các bạn nhé. Cong này, cong này, cong này. Chúc các bạn thành công. Đây là chiếc này mình dán băng dính đen này. Dán băng dính đen đây, hôm nay trời mưa thì mình dán băng dính đen vào đây để lúc mình phi chơi nó rơi xuống đất thì nó đỡ bị ướt. Thì đây là tấm bìa.